Xin chào anh em, thưa anh em, đây là IM3 351 357 và đây là chiếc máy kéo IM357A của Yanmar, một loại máy kéo thế hệ đời mới và thiết kế rất là đặc trưng. Video này mình sẽ cho anh em trải nghiệm chiếc máy kéo này trên cái đồng ruộng làm ruộng nước cùng với cái dàn sới của Yanmar 2m, thưa anh em. Và những anh em nào muốn quan tâm về máy kéo IM351 357 thì hãy xem rất kỹ video này. Mình sẽ review toàn bộ hệ thống kỹ thuật của nó cũng như là kết cấu của nó qua 5 phần: động cơ, thủy lực, hộp số, hệ thống cơ khí khung gầm và hệ thống điện, để anh em nắm được thật chắc cái thông số kỹ thuật của máy kéo IM357 hoặc 351 và để đưa ra những cái quyết định đầu tư cho nó chính xác và lựa chọn được những cái con máy cho nó phù hợp với cái công việc của đồng ruộng của anh em, nào là làm lúa hoa màu này, rồi lên luống này, mọi thứ sẽ có trong video này. Và thưa anh em, xin mời anh em theo Mạnh để Mạnh vào showroom Yanmar. Và đây thưa anh em là IM3 51357 của Yanmar Thanh Hóa. Và thưa anh em, nếu anh em quan tâm thì hãy gọi điện đến số điện thoại 0343 672 789 để biết được các cái giá thành, và cuối video Mạnh cũng sẽ báo giá cho anh em sơ bộ những cái giá của cái máy cũng như là các cái nông cụ tương ứng của nó. Đặc biệt nữa là Mạnh sẽ giới thiệu cho anh em trong video này cái cách cài đặt phần mềm ứng dụng Yanmar, My Yanmar thưa anh em. Đây ạ, phần mềm ứng dụng My Yanmar đây, để anh em sau khi mà chúng ta tìm hiểu về máy thì chúng ta vào phần tài liệu này đó, vào phần tài liệu là sẽ có rất nhiều các cái thông tin kỹ thuật của máy. Và sau khi mà chúng ta mà mua máy rồi thì chúng ta sẽ có những cái tài khoản để chúng ta quản trị cái máy này, đó là xem các cái thông báo về tình trạng kỹ thuật như là nhớt, nước, hệ thống điện, hệ thống bảng tablo và mọi thứ của cái máy nó tình trạng nó ra làm sao. Và đặc biệt ấy, là chúng ta có thể xem được cái hệ thống sơ đồ cũng như là đo được cái diện tích và kiểm soát được cái năng suất hoạt động của cái máy qua cái phần mềm SR thưa anh em, của đặc trưng của Yanmar. Đây ví dụ đây là có một em máy kéo nó chạy đây, sáng trưa chiều tối chạy bao nhiêu, nghỉ những lúc nào, bật máy ra làm sao, những lúc nào nó đã có hết ở đây rồi, và nó lưu cho chúng ta suốt cuộc đời luôn, suốt cuộc đời dùng máy luôn. Đây đấy, làm những công việc gì, đi đâu. và thưa anh em hãy theo dõi rất kỹ video để biết được các cái cách sử dụng về phần mềm là một chuyện, nhưng mà biết được các cái thông tin kỹ thuật và các cái tính năng phù hợp của nó. Bởi vì mỗi cái máy, thưa anh em, mỗi cái máy kéo nó sẽ sinh ra để phù hợp với những cái công việc cụ thể và những cái đặc trưng cụ thể. Ví dụ như với máy kéo IM351 357 thì được cho là một cái loại máy kéo đa tính năng. Thưa anh em, đa tính năng là chỗ nào? Thưa anh em, đây ạ. Đa tính năng thường đầu tiên người ta sẽ thể hiện qua những cái thông tin ghi ở trên đây. IM là cái gì? Không phải là IM là Yanmar đâu, I mới là Yanmar. I là đại diện cho chữ Yanmar, nhưng mà M tức là multi, là đa tính năng. Và đa tính năng tức là nó phù hợp cho các công việc gì? Thì thưa anh em, đầu tiên chúng ta đi về phía động cơ của máy. Đây ạ, động cơ của nó đây. Thưa anh em, là động cơ của máy kéo IM357 là động cơ 4TNV, tổng cái dung tích xi lanh là 3,05 lít, và nó là động cơ có kim phun trung tâm. Kim phun trung tâm thì là như thế nào thưa anh em? Tức là cái kim phun nó nằm ở giữa và xung quanh của nó là 4 su báp, 2 su báp hút và hai su báp xả nằm trên một máy. Để làm gì? Để nó hút được cái lượng gió nhiều hơn, và từ đó nó đốt cháy được nhiên liệu tốt hơn, nhiều hơn, để sinh ra cái công suất mạnh mẽ hơn là 57 mã lực thưa anh em. Và đây ạ, anh em quay sơ bộ lại cái hệ thống bơm nhiên liệu này, bơm cao áp đặc trưng của Yanmar. Yanmar là một cái loại nhà máy sản xuất động cơ kinh điển của thế giới, chuyên cho động cơ máy nông nghiệp đầu tiên của thế giới và máy thủy chạy ở ngoài biển, muối mặn, nước mặn, nhưng mà động cơ nó rất là bền bỉ, và Mạnh đánh giá rất cao luôn về động cơ của Yanmar. Đây anh em nhìn cái dây cao áp nó đi vào cái nắp dàn cò này, và bơm kim phun nó nằm ở giữa cái nắp dàn cò, cái vét phun nó nằm ở giữa cái nắp dàn cò này.
Đấy, đó thưa anh em. Và kim phun trung tâm thì nó tạo ra cái luồng xoáy tốt hơn, cũng như là nó sẽ đốt cháy nhiên liệu, độ tơi nhiên liệu nó cũng cao, và cái hiệu suất đốt nhiên liệu nó rất là tốt. Và động cơ Janma trên cái máy kéo Janma IM357 là 57 HP, và cho cái mô men xoắn là 198 Nm ở 1400 đến 1600 vòng trên phút. Một cái động cơ cho cái mô men xoắn rất là cao thì thưa anh em là nó sẽ tạo ra cái lực kéo cũng như là cái thoát tải nó rất là tốt. Và đó là động cơ của 357. Còn đối với động cơ 351 thì nó có một cái mã động cơ khác hơn, đó là động cơ 4TNV 88. 4TNV 88 thưa anh em là đường kính xi lanh là 88 và tổng dung tích của nó là 2.1 lít. Đây thưa anh em, đây ạ. Và kim phun trực tiếp đều, hai cái loại này đều là kim phun trực tiếp thưa anh em. Đây, kim phun trực tiếp này, anh em nhìn vào đây, anh em thấy nó có cái nẹp này. Dành cho những anh em nào đang quan tâm về kim phun trực tiếp thiết kế như thế nào thì anh em quay chỉ ra đây giúp anh. Đây này, nó có cái nẹp này, đây là đầu vào kim phun này, nó có cái nẹp đấy, có cái mỏ neo này, mỏ neo này là chắc chắn là kim phun trực tiếp rồi. Bơm cao áp cho anh em là một cái mà nó quyết định đến cái hiệu suất của cái động cơ. Thì bơm cao áp của Janma là bơm cao áp TNV, thì thật sự là đó là một cái bản độc quyền của Janma, mà không có cái hãng nào sử dụng lại được cái bơm cao áp đấy. Vì đơn giản nó là độc quyền thôi. Thì nó cho những cái áp suất phun cũng như là cái độ đồng đều. Khi mà anh em cứ tưởng tượng là một cái piston thôi, một piston lông dơ, nó đẩy xong đó nó chia thành 3 hoặc 4 như cái máy IM3 là 4 xi lanh, 4 kim phun, thì nó sẽ có một cái van xoay và nó chia cho 4 cái kim phun bởi một cái piston nhé. Như vậy nó sẽ làm cho cái độ đồng đều của 4 cái kim phun đấy nó sẽ đều những lượng nhiên liệu hơn, thì 4 cái máy nó sẽ nổ đều hơn. Không giống như là cái máy mà có chia thành 3 trụ piston, 4 trụ piston, 5, 6 trụ piston thì nó mỗi trụ piston nó sẽ có một cái sự lệch lạc nào đó. Thì đó là công nghệ đặc thù của Janma, là Mạnh giới thiệu cho anh em sơ bộ như vậy. Và đối với công suất của Janma IM351 là 51 mã lực, và cho cái mô men xoắn là 182 Nm ở cái tốc độ là 1400 đến 1600 vòng trên phút thưa anh em. Và tốc độ tối đa để đạt công suất 51 mã lực của máy kéo Janma IM351 357 là 2600 vòng đến 2800 vòng trên phút. Và đó là sơ bộ của phần động cơ thưa anh em. Phần động cơ của chúng ta thì làm mát bằng nước này, lọc gió khô này, thì đương nhiên là anh em nhìn một cái là biết ngay, mà sẽ không nói nhiều đến cái câu chuyện đấy nữa. Và tắt mở máy cũng bằng solenoid, tắt mở máy bằng solenoid. Bơm điện nhiên liệu và có bơm tiếp liệu. Riêng cái động cơ Janma, cái bơm của Janma là có 2 cái bơm tiếp liệu luôn. Một cái bơm điện thì anh em không phải xả e nữa, khi mà đổ dầu vào thì anh em không hề phải xả e, bởi nó có bơm điện cứ bật lên là nó bơm thôi. Và có một cái bơm tiếp liệu, đó là bơm rotor, bơm rotor cánh cặt quay, và bánh răng quay nó sẽ bơm lên để tiếp cái nhiên liệu vào trong cái bơm cao áp. Thì thưa anh em là cái đó nó sẽ làm cho cái máy nó không bị chậm tịch, cũng như là cái lượng nhiên liệu nó cấp vào trong cái bơm cao áp nó rất là đồng đều, nó làm cho máy nó ít bị tụt tua và nó thắng cái tải tốt hơn các cái loại máy khác. Thì đó là cái phần động cơ của máy kéo Janma IM3. Chúng ta đi sang phần thứ hai thưa anh em, đó là hệ thống hộp số khung gầm. Một cái sự đặc biệt của máy kéo Janma IM3 đó là trục cầu thẳng. Thưa anh em, trục cầu thẳng nhá, và bánh răng hành tinh trên cả hai cái model IM351 và IM357 đều là trục cầu thẳng bánh răng hành tinh. Nó sẽ thoáng cái gầm hơn
cũng như là nó khỏe cái cầu hơn. Và đặc biệt hơn nữa, tất cả số má 1, 2, 3, 4 và tầng cũng như là tiến lùi thì đều có cái hệ thống đồng tốc. Đối với số 1, 2, 3, 4 thưa anh em là đồng tốc toàn phần bằng cơ. Thưa anh em là đồng tốc toàn phần bằng cơ nhé, chứ không phải bằng thủy lực, không hề có cái thủy lực tham gia trong cái câu chuyện đóng số. Đồng tốc bằng cơ để anh em đang di chuyển nhanh trên đường hoặc trên ruộng, chúng ta có thể đạp côn vẫn còn có chớn, chúng ta sang số từ 1 sang 2, sang 3, sang 4 và trở lại. Giống như ô tô luôn, mà bằng cơ mà anh đánh giá rất cao về những chiếc máy kéo cho anh em chúng ta sử dụng trong dưới đồng ruộng rồi mọi thứ mà nó linh hoạt, nó bằng cơ thì tránh trường hợp được là tay nhanh hơn chân hoặc là tay nhanh hơn não, thì nó sẽ an toàn cho cái máy. Nếu như chúng ta trong một vài giây phút mệt mỏi, hoặc là những anh em mà đã làm máy kinh nghiệm rất là lâu cũng như là cái thao tác nó quá nhuần nhuyễn rồi, thì anh em sẽ thao tác quay cua rất là nhanh cũng như sang số rất là nhanh, tiến lùi là trên tay, đặc biệt là tiến lùi cũng là đồng tốc luôn. Tức là sao, anh em đang chạy tiến nhá, mà máy đang có chớn, anh em giấm côn gạt lùi một cái, tha côn ra nó quay lùi luôn, thì nó sẽ ở góc ở bờ, ở những cái chỗ mà đi nó khó khăn, nó sẽ rất là nhanh và cũng bằng cơ luôn thưa anh em, cũng bằng cơ luôn, để cho anh em yên tâm rằng nó không phải là một cái loại hộp số nhớt đâu. Và hộp số là thưa anh em là có 8 số tiến và 8 số lùi với cái tốc độ di chuyển. Tốc độ di chuyển này rất quan trọng để anh em biết được nó phù hợp cho cái công việc gì, đặc biệt là những cái công việc về xới ép luống. Xới ép luống là tốc độ của IM351 là 2,4 tốc độ chậm ở cái vòng tua là 2.600 vòng trên phút đấy, tức là ga to nhất mà đi chậm nhất. Để làm gì ạ? Để xới ép luống thì nó chỉ có 2,4 km/h. Còn tốc chậm nhất, anh em cố gắng hiểu ở cái vị trí, ở cái thông số này để chúng ta có thể áp dụng để chọn các cái loại máy phù hợp cho các cái công việc. Tại sao nó gọi là multi, gọi là đa chức năng? Thì tốc độ chậm nhất của nó phải thưa anh em là dưới 2,8. Khi mà chúng ta chọn máy để ép luống thì chắc chắn anh em phải chọn dưới 2,8 hoặc dưới 2,7 thì chúng ta mới ép luống nó mới cao được. Khi ép luống nó đi với cái tốc độ chậm để nó đủ cái lực để nó đào đất và nó ép luống, hút luống cao, ví dụ như là luống hành hoặc là các cái loại hu luống mà bà con trồng dâu tây yêu cầu những cái luống nó rất là cao, và tất nhiên là yêu cầu cao thì tiền nó sẽ rất là nhiều, cái giá tiền để làm một cái ruộng ép luống nó rất là cao. Thì thưa anh em, không phải máy nào cũng ép được luống, những cái luống đây đâu, những cái luống thông thường thì mình không nói, nhưng những cái ép luống với những cái kỹ thuật cao và yêu cầu luống cao này, đẹp này, mít này, thì phải chọn những cái máy có cái tốc độ cái vận tốc ở cái mức ga cao nhất, đó thưa anh em. Và tốc độ chậm nhất của cái máy kéo IM351 là 2,4 và đối với 357 là 2,56, thì nó rất là đẹp để chúng ta ép những cái luống cao và dùng những cái sới mà nó lớn hơn, nó to hơn. Thì tốc độ mạnh nhất, nhanh nhất của máy IM357 là 29,7 km/h. Thì khi mà đi số 4 tầng nhanh là 29,7 km/h. Còn đối với IM351 là 27 km/h, thì đó cũng là cái tốc độ nó rất là cao so với các dòng máy kéo khác rồi, nên là chúng ta có thể là kéo áp dụng cho cái công việc là kéo móc. Thế thì quay lại câu chuyện áp dụng công việc kéo móc thì thưa anh em là trục PTO của máy kéo IM3 51 và 357 là côn PTO rời, và côn PTO rời và bằng nhớt thưa anh em, côn nhớt PTO rời để làm gì? Rời để nó tách riêng hai cái lực chuyển động ra. Côn PTO rời ấy, thì nó không liên quan đến chuyển động của cái máy, nó làm cho phân lực từ động cơ truyền sang hệ thống hộp số đi, nó sẽ làm cho cái côn chính nó bền hơn và cái côn PTO nó cũng bền hơn, bởi vì nó chia lực chứ nó không gom lại một côn nhé. Gom lại một côn thì côn nó sẽ già đi rất nhanh, bởi vì nó chịu lực rất là lớn của cả hai việc xới và di chuyển.
Chính vì thế thưa anh em, khi mà chúng ta dùng cái máy này, nó hoàn toàn có thể kéo móc. Anh em đang lăn tăn là ông Mạnh ông nói kéo móc thì mua côn PTO rồi thì đạp côn làm sao nó dừng lại được. Thưa anh em là nó có cái công tắc đóng bằng điện. Chính vì thế chúng ta chỉ dẫn một cái dây điện lắp vào một cái công tắc hành trình ở dưới cái chân côn chính, là chúng ta sẽ kết hợp được là thích thì côn rời và thích thì lắp bật cái công tắc ở dưới cái côn chính, giẫm chân một phát là nó sẽ dừng cả côn điện và côn chính luôn, tha chân một cái là nó bắt đầu nó áp côn sới luôn. Thì nó Mạnh cho rằng đó là những cái tính năng mà nó sẽ tạo nên cái công việc của anh em nó thuận lợi hơn trong cái việc kéo móc nha. Rồi tiếp tục là nếu như mà anh em đi sới thì ok, côn gì cũng chơi, nhưng mà nó tách ra được thì nó sẽ nhẹ máy hơn, nó sẽ bền hai cái côn hơn. Rồi thưa anh em là đối với cái công việc như là cuốn dơm hoặc là các cái công việc cho các cái nông cụ khác mà cần cái việc thao tác quay của cái cuốn dơm ấy cũng như các nông cụ khác nó máy cuốn dơm chắc chắn là anh em nên dùng PTO độc lập, bởi vì là khi mà máy nó đứng lại ấy, thì máy cuốn dơm nó vẫn phải chạy để nó buộc. Thì nếu như mà chúng ta mà giẫm côn cho máy nó đứng lại mà máy cuốn dơm nó dừng luôn thì nó rất là lằng nhằng phiền phức, cũng như nó nhanh hỏng côn, và cái hiệu quả làm việc nó không cao bằng cái máy côn rời như 351 357. Đó là một cái điểm cộng nữa mà mình cho rằng là máy 351 357 rất là đúng với cái câu của nó, đó là máy đa tính năng. Và anh em khi mà mua máy cho các công việc mà nhiều các cái thể loại khác nhau mà anh em muốn dùng được các cái máy nó dài hơn và nó nhiều thời gian hơn thì chắc chắn là chúng ta phải dùng được nhiều việc hơn thì nó mới, chứ đâu có phải một mùa gặt mùa cấy là xong, đúng không ạ? Rồi thưa anh em, ngoài ra thì cái việc hộp số của nó, cái thân hộp số của nó vững như thế nào, hoặc là nó tách ra bao nhiêu mảnh cũng là một việc rất quan trọng để anh em chọn mua cái máy. Để làm gì? Khi mà chúng ta kéo móc thì chúng ta chắc chắn là cần phải một cái hộp số chắc, một cái đuôi kéo móc có những cái gia cố khỏe, và bản thân cái vỏ hộp số phía sau gọi là vỏ cầu đấy, nó phải dày và nó phải cứng, thì đó mới là đáng để đi kéo móc, để tránh trường hợp là móc nó nặng. Anh em thường là chế những cái móc cầu đấy nó 7 tấn 10 tấn 15 tấn mà cái vỏ nó hều nó mỏng tanh thì tốt nhất theo Mạnh là không nên dùng. Thì thưa anh em, đây là cái đuôi kéo móc cũng như là cái cầu số của máy IM357. Anh em xem này, đây là 351 thôi nhá. 351 với 357 thì gần như nó tương đối là giống nhau. Đây ạ. Đây anh em, đây đuôi kéo móc, đuôi kéo móc này anh em thấy không? Rồi cái hệ thống gia cố này, cái hệ thống gia cố là cái khung này, hộp số này, vỏ hộp số này, vỏ hộp số cái vị trí này nhìn nó rất là gân guốc và dày. Anh em, vỏ hộp số, vỏ cầu đấy là nó bắt trực tiếp vào cái hệ thống đuôi kéo móc, bắt trực tiếp vào hệ thống đuôi kéo móc nha thưa anh em nhé. Góp ý cho anh em để chúng ta có thể tìm được một cái máy mà nó khung gầm nó chắc. Thì như lúc nãy Mạnh nói là còn hộp số còn chia thành mấy mảnh. Anh em biết là chúng ta xếp một cái chồng gạch, nhiều gạch lên thì tất nhiên nó sẽ lỏng, cứ xếp chồng nhau lên thì nó sẽ lỏng, nhiều quá nó là lỏng, còn nó ít thớt, gọi là hộp số ít thớt đấy, thì nó sẽ vững hơn, bởi vì một cái thớt nó dài nó được đúc luôn rồi thì chắc nó sẽ vững, đúng không ạ? Thì đây thưa anh em, đây anh em quay xuống đây cho mọi người xem, anh em thấy không? Đây thớt đây, dài cho đến này, đây dài cho đến đâu anh em biết không? Đến thớt của cầu luôn, đến thớt của cầu sau của hệ thống máy răng vi sai luôn. Đấy, hệ thống máy răng vi sai nha, đến thớt cầu sau luôn. Rồi hai thớt thôi thưa anh em xem ở cái sơ đồ này anh em sẽ thấy là có hai thớt thôi.
Rồi, và chắc chắn là 2 thớt thì sẽ vững hơn là 3 thớt của các cái dòng máy khác. Anh em khi đi xe máy ấy, thì chúng ta đã đi xe máy để cho các công việc thì chúng ta đừng lướt thế này, máy nào mà sẽ đẹp, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta phải chui xuống, chúng ta phải xem, hoặc là chúng ta phải xem các cái sơ đồ của máy. Nếu anh em muốn xem sơ đồ của máy Yanmar thì rất đơn giản, truy cập website phụ tùng yanmar.vn là sẽ biết cái sơ đồ kết cấu của cái máy đó, nó chúng ta mới đáng để chúng ta nghiên cứu để xe máy. Rồi, thưa anh em, và đó là sơ bộ phần hộp số. Thì trong cái phần hộp số là có cái PTO, tức là trục sới ấy, trục các đăng sới là 6 múi như là thông dụng. Rồi, 2 tốc độ PTO 540 vòng và 740 vòng trên phút đối với 351 357. Bình thường anh em sẽ thấy là mức ga của các cái máy, các cái dòng máy khác là 2.400 2.600 vòng trên phút thì mới được 540 không ạ? Đối với 357 thì chỉ có 2.096 vòng trên phút là được tốc độ PTO là 540 vòng. Tức là sao? Chúng ta không cần phải ga lên 2.600, không cần phải ga lên mức cao hết tour thì chúng ta đã có cái tốc độ PTO là 540 vòng hoặc là 740 vòng rồi. Thưa anh em, đó là một cái mà rất là thể hiện một cái sự mạnh mẽ của cái động cơ. Để anh em biết cái lực của cái động cơ nó như thế nào. Thì đó là phần hộp số, và chúng ta đi đến phần tiếp theo, đó là hệ thống thủy lực. Thưa anh em, tổng lưu lượng là 39 lít trên phút, cái bơm to 39 lít trên phút. Để thưa anh em là để làm gì ạ? Để nó tạo cái dòng lưu chuyển nó tốt hơn, cũng như là nếu anh em cần phải dành cho các cái van, các cái xi lanh khác, ví dụ như các cái công việc mà cần phải kết nối thủy lực ngoài, thì anh em có cái thông số bơm rất là to trên máy kéo Yanmar IM357 là 39 lít trên phút nhá. Và lực nâng thủy lực của cái hệ thống nâng hạ móc 3 điểm trên máy kéo IM351 và 357 là 1,4 tấn. Tại đây, tại điểm này là 1,4 tấn. Và móc 3 điểm là móc 3 điểm loại 1. Loại 1 thôi anh em, lực nâng 1,4 tấn nhé. Và có một điều khá là đặc biệt nữa là đối với cái IM351 và 357 thì khi mà anh em cần phải lắp thêm các cái van thủy lực ấy, rất là dễ luôn, không có chế chắn gì cả, nó đã có những cái cổng chờ sẵn rồi, chúng ta chỉ kết nối vào van là được thôi. Thì mình cũng đã làm rất là nhiều video để cho anh em biết cái cách lắp van trên máy IM351 và 357 như thế nào. Anh em có thể xem ở các cái video trên kênh kỹ thuật máy KTM. Đó là cái hệ thống thủy lực nâng hạ và hệ thống thủy lực trợ lực lái. Thì đây anh em nhìn này, xi lanh trợ lực lái là trợ lực toàn phần. Đây anh em biết cái này để làm gì không ạ? Đây, cái này, cái trục này để bảo vệ cái xi lanh khi mà các cây cối nó đi qua đây nó đập, rất đơn giản là nó bảo vệ được cái xi lanh ở phía trước luôn, đơn giản và hiệu quả. Và có một điểm cộng ở trong cái hệ thống thủy lực của máy kéo IM351 357. Và tại sao mà hộp số của 351 357 nó mát hơn so với hộp số của các cái máy kéo khác, và cũng như là nó cũng ít hú hơn. Hộp số ít hú thì do bánh răng nó đồng tốc, và cái hệ thống răng nghiêng nó nhiều hơn thì nó ít hú, nhưng mà nhớt thủy lực mà nó mát, cũng như là nó lưu chuyển rộng. Lưu chuyển rộng tức là sao? Là thưa với anh em là hút ở một chỗ nhưng mà xả ở một chỗ, hút ở một chỗ mà xả ở một chỗ, để tránh trường hợp là nhớt nó đọng lại ở một vị trí quá lâu thì nó sẽ không được làm mát, cũng như là nó không được lưu chuyển những cái mặt nhờn nhợ qua lọc để lọc nó giữ lại, thì nó sẽ làm cho cái hộp số nó nóng. Và thưa anh em, đây là cái vị trí đường hồi nhớt của 351 357 đây ạ. Đây anh em thấy này, vị trí hồi nhớt ở ngay cầu luôn. Đây từ dưới lên. Đây, vị trí hồi nhớt ở cuối điểm cầu luôn. Em thấy không? Rồi, khi mà bơm thủy lực ấy, nó hồi nhớt, nó sẽ hồi nhớt về đây, và nhớt nó sẽ đẩy hết vào từ ngoài vào trong hộp số, nó không bị
nó không bị mắc lại ở những cái vị trí cuối cùng của góc cạnh của hộp số thì hết pin rồi, đúng không? Rồi đấy, rồi quay sang đây đi. Phần thứ tư thưa anh em, đó là phần khung gầm và các cái kích thước cơ bản của máy. Thì anh em, lốp xe trước có cái kích thước là 8-18 và lốp xe sau có kích thước là 13.6-26. Khoảng sáng gầm thưa anh em, khoảng sáng gầm là 425 mm, 425 mm nhé, cho cả 351 và 357. Kích thước này là chiều dài cơ sở. Thưa anh em, chiều dài cơ sở này ấy, thì nó có mệnh giải thích rõ hơn cho anh em biết là giữa tâm trục bánh trước và tâm trục bánh sau, người ta gọi là chiều dài cơ sở. Vậy thì tùy theo các cái dòng máy cũng như các cái công dụng, đặc biệt là các cái công dụng tương ứng, để người ta quyết định cái kích thước chiều dài cơ sở để quay cua cho nó gọn này, hoặc là để đi cày ở đồi cho nó đỡ chuyền máy này. Thì nếu như mà kích thước chiều dài cơ sở dài thì sẽ dùng cho các công việc chuyên về cày kéo, cày và quay cua nó sẽ hạn chế hơn. Rồi kích thước chiều dài cơ sở vừa và ngắn thì làm ruộng cũng như là đi những cái ruộng nhỏ nhá, nó sẽ linh hoạt hơn, bởi vì nó ngắn, nó quay dễ hơn. Vậy thì thưa anh em là chiều dài cơ sở của 357 là 1m97, còn chiều dài cơ sở của 351 là 1m9. Và thưa anh em, khi mà chúng ta dùng máy cho cái việc lồng cày bừa thì chúng ta sẽ quan tâm là cái bánh lồng này kích thước là bao nhiêu. Thì thưa anh em, 13.6-26 cho bánh sau tương ứng với đường kính bánh lồng là 1m28. Thưa anh em, 1m28. Anh em làm đường kính bánh lồng 1m28. Còn bề rộng của bánh lồng thì tùy anh em, tùy vào đất nhé. Đất dễ thì làm bánh lồng thế nào thì tùy anh em, nhưng mà quy chuẩn của nó của bánh lồng ấy là cái bề rộng bánh lồng nó phải đáp ứng được, thưa anh em, đáp ứng được cái bề rộng của máy. Tức là khi mà một lượt bánh lồng nó đi qua thì nó đi lại, thì cái bánh lồng đi lại ấy, nó một lần nó ăn hết cái háng của cái máy, có nghĩa là ăn hết cái phần chừa bên trong, cái lốt bên trong của hai cái bánh lồng để lại, ít nhất là phải như thế. Còn các cái quy định cụ thể thì không quá 1m1 hoặc 1m2 thì đó là tùy theo quy định. Nhưng mà đối với IM351 và 357 đã được cải tiến qua nhiều lần, qua nhiều cái cỡ trục, thì thưa anh em là đến bây giờ, đến cái thời khắc mà Mạnh đang review cho anh em xem đây, thì trục đùi của 351 và 357 được Yanmar tự tin thông báo là bất chấp bánh lồng, bất chấp cỡ bánh lồng, là một điểm rất là mừng. Một điểm rất mừng, tức là trục đùi nó to, khỏe và trục đùi thẳng thưa anh em. Rồi đó là kích thước về lốp, khoảng sáng gầm. Một cái quan trọng nữa để cho anh em biết là lên luống thì kích thước gì là lại quan trọng. Thưa anh em, bề rộng của máy, đây, bề rộng của máy đây, bề rộng của máy. Tại sao Mạnh lại nói là quan trọng? Bởi vì nó quyết định cho cái việc luống của chúng ta nó lớn hay là nhỏ hay là vừa, cũng như là cái máy khi mà nó xới luống ấy, cái bánh xe nó lăn ở cái vị trí nào trên cái mặt ruộng, hay là ở dưới một bánh ở rãnh này, một bánh ở trên mặt chưa xới này, hay là một bánh ở dưới rãnh. Thì bề rộng của cái máy 351 và 357 là 1m58 nhé. Bề rộng phú bì này thưa anh em, bề rộng phú bì này 1m58. Thì thưa anh em là 1m58, nhiều anh em làm luống thì sẽ rất là ưng ý khi mà cái máy nó đi ngọt ngào ở trên cái vị trí mà chưa xới. Chưa xới thì sao? Thì cái máy nó cân bằng, chứ không là do một bánh nó đi xuống rãnh ấy, thì máy nó sẽ nghiêng đó. Còn đi toàn bộ trên cái chưa xới thì nó sẽ làm cho cái luống nó bằng hơn. Nhưng mà bây giờ thì anh em sẽ có cái thế nào là van nghiêng, ti nghiêng, xi lanh nghiêng thì nó cũng đỡ đi, nhưng mà nó sẽ không bị chèn sang cái luống bên cạnh. Nếu như cái bề rộng nó lớn quá, nó quá 1m
65 S7 là đã không gần như là khó để giải quyết các câu chuyện về luống cho bà con ưng ưa rồi. Rồi, và thưa anh em là khi mà chúng ta sử dụng cái việc làm cho cái môi trường đồng đất cũng như là làm lúa thì chúng ta quan tâm đến trọng lượng của máy. Trọng lượng của máy IM357 là 1 tấn 79 kg, toàn bộ máy luôn, cả máy xe rồi đối trọng trước, cục tạ nặng trước, toàn bộ máy là 1 tấn 79. Cái trọng lượng đó là đối với cái công suất 57 mã lực thì làm lúa bạn cho là rất phù hợp. Rồi đối với IM351 là 1 tấn 68, cũng toàn bộ máy bao gồm cả cho anh em, bao gồm cả đối trọng trước và mọi thứ của máy. Và đó là cái hệ thống khung gầm của máy IM351 357. Chúng ta đi đến một phần tiếp theo nữa, anh em cố gắng theo dõi kỹ để hiểu hơn về cái máy. Đó là hệ thống điện. Thì đầu tiên hệ thống điện đập vào mắt chúng ta, cũng như là chúng ta quan tâm đầu tiên đó là đèn pha, đèn nha. Thưa anh em, đèn LED bi của công nghệ đèn mới nhất mà rất nhiều anh em ô tô bây giờ đang đua nhau chế cái đèn LED bi này. Này choa này, cái trao đèn này, rồi đèn LED bi này. Đấy. Nhiều anh em ô tô là đang mơ ước chế được cái đèn LED bi này trên xe, kể cả xe tải cũng như là xe con. Đây là một cái công nghệ mới giúp cái ánh sáng nó tập trung hơn và nó chiếu xa hơn nhiều lần so với các cái đèn thông thường. Mà mình thấy trong các cái máy móc nông nghiệp ấy thì chỉ có Yanmar mới đưa cái đèn LED bi này lên một cái công nghệ mới. Thì ngoài không những chiếu sáng này rồi xa hơn này thì nó tiêu thụ ít điện hơn nhé. Đó, thì nó làm cho cái máy nó ok và nó sáng, cũng như là cái độ bền của đèn LED bi thì anh em biết rồi, bây giờ là nó đang rất là hot và nó bền. Rồi bình ắc quy đấy, bình ắc quy là bình khô. Đây bảng táp lô của máy kéo IM3, mình bật ra cho anh em xem nhé. Đó, anh em thấy không, 3 cái đèn này, đèn báo sạc, đèn báo nhớt và đèn báo nhiệt. Đèn báo nhiệt thì thưa anh em là có hai chế độ bật cảnh báo chuẩn bị đến mức cao là một màu, cảnh báo mức cao là một màu đỏ. Đó, và cảnh báo mức thông thường là mức màu xanh cho anh em. Và có báo dầu này, cũng như là báo giờ giống như bao cái máy khác, và đồng hồ thì to hơn để nhìn nó đã hơn. Anh em đây, toàn bộ đồng hồ của IM3 đây. Đó. Rồi. Và thưa anh em, PTO thì bằng điện. Số thì được thiết kế hai bên rất là gọn gàng, số hai bên gọn gàng là phần hệ thống điện và điều khiển. Thì mình đánh giá một điểm cộng thôi, nói chung là cho điểm cộng so với các cái máy mà có số ở giữa cái háng này là thao tác nó vướng và nó hơi khó rồi. Thì số này, số chính 1 2 3 4 này, anh em thấy không, tiến lùi này, trên tay này, ga này, tầng nhanh tầng chậm này, đấy là ở bên, rồi nâng hạ đây. PTO thì bằng điện, đóng bằng điện. Như lúc đầu video mình nói là cái đóng bằng điện thì nó sẽ làm cho chúng ta đưa cái công tắc về cái chân côn rất là tốt để kết hợp cái PTO rời và độc lập. Thì hệ thống điện của Yanmar IM3 có một thứ rất quan trọng, đó là phần mềm Yanmar, My Yanmar. Để anh em vào CH Play. Rồi thưa anh em, sau khi mà vào CH Play ấy, chúng ta tìm này My Yanmar, cái chữ My Yanmar, đây có ngay đây, My Yanmar. Rồi cái logo là như thế này đây thưa anh em, đây bấm vào cài đặt. Đấy, bấm vào cài đặt, chờ một tí nó sẽ tải. Ui, cái này cài đây, đang cài đây. Thì cái phần mềm này ấy,
khi mà chúng ta cài đặt thì chúng ta đọc được tài liệu mọi thứ luôn, rồi chúng ta cũng xem được rất nhiều các cái video về bảo dưỡng bảo trì, và chúng ta khi mà mua máy chúng ta được nhận cái tài khoản kết nối với máy, thì chúng ta sẽ nhận được cái thông báo về tình trạng kỹ thuật của cái máy, bao nhiêu giờ, bao nhiêu cần bảo dưỡng cái gì, rồi máy tình trạng nóng như thế nào, nhớt ra làm sao, nước ra làm sao, điện ra làm sao. Rồi thưa anh em, sau khi cài xong chúng ta mở ra này, nhấn mở ra, và đây ạ, chúng ta nhấn chữ start nha. Chúng ta thấy có 3 cái ô trống, cái ô trống thứ nhất này, ô trống nhỏ này, đây, rồi chúng ta chọn cái thứ hai, tiếp tục chúng ta bấm vào ô trống thứ hai, chúng ta chọn Việt Nam. Ô trống thứ ba chúng ta chọn Agree, cái đầu tiên, và bấm chữ Ringgit. Rồi, đã đăng ký đấy, là chúng ta đã vào được cái ứng dụng MyZanma. Đây, rồi sau khi vào ứng dụng MyZanma thì chúng ta cần đọc được tài liệu thì chúng ta bấm vào tài liệu thôi. Để catalog thì hướng dẫn sử dụng, hướng dẫn đủ thứ đủ kiểu đây. Đấy, máy cấy, máy cày, máy gặt. Rồi nếu như xem video thì chúng ta xem tiếp tục ở cái phần video liên quan, nó sẽ link cho chúng ta được cái video đó. Rồi một phần rất là quan trọng cho những anh em mua máy, đó là Smart Sheet. Đây ạ, phần Smart Sheet này. Rồi phần Smart Sheet nha, chúng ta bấm vào Smart Sheet, xong đó chúng ta khi mà chúng ta mua máy thì chúng ta đã được đại lý Zanma Thanh Hóa cấp cái tài khoản và mật khẩu rồi, thì chúng ta nhập mã đăng nhập vào đây thôi, rồi chúng ta nhập cái mật khẩu vào là chúng ta đăng nhập vào cái hệ thống ứng dụng MyZanma. Khi mà chúng ta vào ứng dụng Smart Sheet trên MyZanma để quản trị cái công việc thì chúng ta bấm vào Smart Sheet này, xong đó chúng ta nhập cái mật khẩu và nhập tài khoản, nhập mật khẩu rồi thì chúng ta sẽ thấy cái màn hình như anh em đang thấy trên màn hình đây, đó là máy này, rồi ở vị trí nào này. Chúng ta nhớ là vào phần cái đồng hồ đây để xem cái lịch sử làm việc như thế nào. Đó, đây những cái ngày đây làm việc đây luôn. Đây là của một anh dùng máy IM357 đây. Thưa anh em, mình nhắc lại với anh em là IM3, I tức là Zanma, M tức là đa tính năng, multi đấy. Rồi 3 là thế hệ thứ 3 và 51 là 51 mã lực, và A là hạng A. Thưa anh em, và nếu như anh em lựa chọn một cái máy để làm việc đa tính năng, làm lúa, ép luống kể cả luống thấp luống cao nha, kéo mót cũng như là cày bừa, thì anh em hãy chọn Zanma IM3, thì nó sẽ đảm bảo cho anh em đa tính năng và dùng được nhiều công việc hơn và tận dụng được cái máy có cái hiệu quả cao hơn. Nếu anh em quan tâm thì hãy gọi đến số điện thoại 0343 672 789 của Zanma Thanh Hóa để biết được cái mức giá. Và thưa anh em, mức giá của Zanma IM351 357 hiện tại thời điểm bây giờ đang có những cái hỗ trợ rất là cao, cộng trừ 400 triệu. 351 thì rẻ hơn thôi, 375 triệu. 357 thì là 425 triệu, nhưng mà bao gồm mua sới rồi combo sới rồi mọi thứ thì anh em hãy truy cập vào website phụ tùng Zanma.vn hoặc gọi điện thoại trực tiếp để biết được các cái thông tin, hoặc đến với showroom Zanma Thanh Hóa có địa chỉ tại km số 8 quốc lộ 45 Đông Tiến, Đông Sơn, Thanh Hóa để tham khảo, trải nghiệm, xem xét và tìm hiểu về tất cả các hệ thống kỹ thuật cũng như là mức giá và các cái hình thức mua bán, vay vốn, hỗ trợ vốn như thế nào. Chúc anh em lựa chọn được chiếc máy phù hợp, làm việc hiệu quả, máy khỏe, người khỏe, vui vẻ và đạt năng suất cao. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video tiếp theo.